Hello and welcome to another video by Johnny IELTS. So in this video, we'll do writing, okay? I'll correct the writing for my students. One of my students from class IELTS 43, we are doing Cam 16, Test 4, Task 1 and 2, okay? Hôm nay chúng ta sẽ làm sửa bài writing của một bạn của lớp IELTS 43 của mình và Cam 16, Test 4, Writing Test 1 và 2 nha các bạn. So the diagram below shows the process for recycling plastic bottles. Cái đồ thị bên hình vẽ bên dưới này nó chỉ được cái quá trình của chuyện mà tái chế những cái chai nhựa. And of course, you have to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant and write at least 150 words, of course. Now, this is how plastic bottles are recycled. You see, there's only one way you can go according to the arrows. Nó chỉ có một hướng mà mình đi thôi. Nó dựa vào mấy cái mũi tên này mà thôi. Đi theo hướng thôi. And you can only start at number one because they number it. So it means that you can only start at number one and end at around number nine, and back to number one. Người ta nêu số như vậy thì chắc chắn mình phải bắt đầu bằng từ số 1 rồi đó. Hoặc số 2, số 3, số 4 gì đó. Và cuối cùng là số 9, xong rồi nó quay ngược về số 1. Mình bắt buộc phải bắt đầu từ số 1 nha. Alright, so generally there are 9 steps in the recycling process of plastic bottles. From disposal, from trash disposal to the transformation into new products. Đến sự mà biến đổi thành sản phẩm mới. Okay, good. Okay, the cycle begins with So the cycle begins with used plastic bottles being thrown into recycling label trash bin. So does it mean that there's some trash bin where they don't label anything or trash are not recyclable? Oh yeah, because basically, if they are unrecyclable, you cannot recycle. But bottles are recyclable, so you have to put them in the right trash bin. Tại vì có nhiều cái loại mà trash bin thì cái nào mà nó có cái dấu biểu tượng là tái chế được thì mình mới quăng mấy cái chai này cho được nha. Thì người ta mới đem đi tái chế được. Chứ nếu không là không thể nào tái chế được đâu nha. I mean, yeah, that's how it is. So being thrown into recycling labeled trash bin, okay. Subsequently, these bottles are transported to a recycling center. I think you repeat the word recycling a lot. Mình đang lặp lại cái từ recycling hơi bị nhiều nha. So maybe that's something you need to look at, I think. Hmm. I think right from the start, I think it's better to just say being thrown into a large trash bin, I think. Maybe it's better to say that, avoid repeating the word recycle. Mình sẽ tránh được cái chuyện mà phải lặp lại cái từ recycle đó. I think just throw into large trash bins. Subsequently, these bottles are transported to a recycling center. By what? These are trucks, trucks to collect trash. Nó được thu gom bởi những cái trucks, những cái xe lửa, sorry, những cái xe tải are transported by trucks. I think it's better um, to say by trucks because why that's step two. Tại vì step 2 mình bỏ cái này đi là không nên như vậy. Mình vẫn nên nói là transport by trucks, to a recycling centers where they are sorted for the appropriate ingredients, nơi chúng được phân loại ha, cho những thành phần phù hợp ha. Where they are sorted for the appropriate ingredients. It's strange when you say for the appropriate ingredients, I think. I think when they are sorted, and of course there will be some bottles that are unrecyclable, you have to throw them away, I think.
So where they are sorted, um, I think just where they are sorted out, I think where they are sorted for the appropriate um, recyclable bottles, because some bottles are not recyclable, I think. So it's better to just say clearly that it's a recyclable material or not. Thầy nghĩ là đây là nên ghi ra là nơi chúng được phân loại cho những cái chai nào tái chế được, những vật liệu tái chế được. Where they are sorted for the recyclable ones, where they are sorted, or just where they are sorted. Chỉ cần là nơi chúng được phân loại thôi là được rồi, I think. 156 ha. Good. These initial inputs. Mhm. Những cái mà đầu vào đầu tiên này, these initial inputs are compressed into blocks to create favorable conditions for the next stages. Yes, because if you don't compress them into blocks, it's make crushing difficult. Yes. Tại vì nếu mình không ép nó thành những cái khối như vậy thì thực sự là cái quá trình crushing nó sẽ diễn ra rất là khó khăn hơn và nó sẽ bay tùm lum hết đó. I think. So I think this is a good assumption, I think. Đây là một cái sự giả định an toàn. Mình nghĩ là nên nói điều này. Okay. The crushing process is introduced as the first refining step. Quá trình làm tinh luyện đầu tiên ha, tinh chế đầu tiên ha. It's the first refining step where the output is washed to remove unwanted impurities. Okay. After that, the plastic pellets from the previous steps are fed into a machine. No, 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 no. I think here, number six is when you produce plastic pellets from these being washed. Cái số 6 này là nó sản sinh ra những cái plastic pellets là cái này nè. Từ những cái mà vừa được rửa ra nha. Chứ không phải là những cái plastic pellets này được đưa vào cái cỗ máy này. I think you misunderstood here. The plastic pellets here are the output of step 6, not the input. Okay? Nó là cái output của cái phần đi ra của cái step 16 này chứ không phải là cái phần mà đi vô nha. Yes. So Um, basically, the small bits are just okay, you could just say after that, after washing, those are fed into a machine, I think. Let's just say after washing, those small plastic pieces, those small plastic pieces from the previous step are fed into a machine that grind them into much smaller pieces, preparing for the final stage. I think this is way better, yeah. Much smaller pieces, yes. Nó nhỏ hơn rõ ràng mà. Actually, it's much smaller. I think this is microplastic something. Preparing them for the final stage. The pellets are then heated to form raw material that are shaped for manufacturing various products that serve human needs, such as boxes, clothes, and various other items. Discarded plastic bottles enter the recycling process again, helping to protect the environment from being overwhelmed by plastic waste. Yes, this part is another safe assumption. Đây là một cái giả định an toàn nữa. Because why? You can assume that this whole process is to protect the environment. Of course, it's safe assumption. Mình hoàn toàn có thể giả định một cách an toàn đó là cái quá trình này nó bảo vệ môi trường khỏi là nó bị quá tải bởi những cái rác nhựa. Okay.
Mhm. Boxes, clothes, I think pencils, bags, and food containers, I think. But you don't have to mention them all, I think. Không cần phải nêu tất cả những cái vật dụng này ra, I think. Okay. All right, good. I think your task one, it's quite good. All right, the output and input, you use these words. Very good. And you mentioned impurities. Yeah, good. I think it's a band 7, I think. Good. Nghĩ là này khoảng band 7 á, I think. All right, so let's go to the next one if you don't have any question. Where's the picture of test 2? Ah, this one you mean. All right, I'll just basically um, put another color and then make it bold so people can see it easily. Now, so this is task 2, okay? In the future, all cars, buses, and trucks will be driverless. The only people traveling inside these vehicles would be passengers. Do you think that the advantages of driverless vehicles outweigh the disadvantages? And you have to give your reason for your answers and include any relevant examples from your own knowledge or experience. Thì cái đề bài này nó cho cái gì? Nó cho những cái sự thật hiển nhiên không ai yêu cầu để mà mình phải chứng minh đâu nha. Đó là trong tương lai, tất cả mọi xe hơi, xe bus và xe tải sẽ là không có người lái. Đây là cái chuyện hiển nhiên rồi. Người ta đưa ra cái đề bài như thế luôn, hiển nhiên không cần phải bàn cãi luôn á. Những người duy nhất mà đi trong những cái phương tiện đó nó sẽ là những người hành khách thôi. Cái này không phải là những cái mà đề bài yêu cầu mình chứng minh nha. You don't have to prove these things. This is like a fact that the essay gave you, okay? But what do they ask you? Nhưng mà họ hỏi mình cái gì nè? Anh chỉ có nghĩ rằng những cái lợi ích của những cái xe không người lái nó vượt qua được những bất lợi hay không? So basically, they assume that there will be driverless vehicles, okay? You don't have to prove that this is true or not, okay? Cái đề bài này nó cho là chắc chắn là sẽ có driverless vehicle, chắc chắn là sẽ có phương tiện không người lái rồi đó. Mình không có cần phải chứng minh nha các bạn, chỉ phải hiểu đề cho đúng. Anh chị nghĩ rằng cái ích lợi của những cái phương tiện không người lái có vượt qua bất lợi hay không? So in this essay, Mr. What do you do? I do is overweight disadvantage. You mean outweigh? It Be careful because it's outweigh, okay? outweight. So the advantages outweigh disadvantages. Ah, I see. Vậy thì bạn trúc bài này là bạn sẽ chọn là bạn nó là lợi ích nhiều hơn hẳn bất lợi. Alright. The advanced technology paves the way. I think it's better to use present perfect, I think. Thì nghĩ tốt hơn hết đây là mình xài cái hiện tại hoàn thành đi, nó ổn hơn á. Because basically the advancement of technology, I would say, has paved the way because it has been like that for hundreds of years, until now. So I think you should use present perfect here. Cái chuyện mà tiến bộ về công nghệ á, từ hồi nào đến giờ, một cái quá trình lâu dài như vậy, cho nên mình dùng hiện tại hoàn thành đi nó ổn hơn á. Has paved the way for the era of automation. Sự tiến bộ về công nghệ đã lát đường cho kỷ nguyên tự động hóa. For the era of automation, particularly in the field of transportation. Đặc biệt trong cái ngành vận tải. Okay, you are leading the people to the topic we are discussing. Đây là câu mà dẫn dắt khá ok. As a result, self-driving vehicles would remove the need for a human operator are predicted to dominate in the future. Very good. Em dùng những cách nói về tương lai rất tốt nè. Good ways to write about the future are predicted to dominate in the future.
những phương tiện không người lái mà nó loại bỏ cái nhu cầu cho cái người vận hành á, thì người ta dự đoán sẽ có áp đảo trong tương lai, are predicted to dominate in the future. From my perspective, the merits will vastly outshine any potential drawback. Outshine. Well, this is a sense of style, I could say. Đó là một cái phong cách đó, để viết những cái lợi ích nó outshine, nó gọi là nó sáng hơn hẳn, vượt qua về độ sáng rõ ràng luôn so với những cái bất lợi. I think potential drawback with S, I think. I just mentioned one drawback. Okay, so one drawback. Okay. Okay. Will vastly outshine any potential drawbacks. The starting point to appreciate autonomous vehicle is there. Cái điểm khởi đầu để mà trân trọng hoặc là làm tăng giá trị của những phương tiện tự động là rằng, to appreciate autonomous vehicle is their substantial potential, to reduce congestion, tiềm năng lớn của họ để giảm, to reduce congestion traffic accident. Very good. So you have to build upon this idea. Mình phải xây dựng dựa vào cái idea này nha. These vehicles seem to coordinate with each other more effectively than humans because they are unaffected by. They here refer to these vehicles. Wait, but they here can be confused with the word humans here, you know. Cái chữ đây này nó có thể bị người ta hiểu lầm với cái chữ humans ở đây nè. Cho nên chỗ này thì em muốn refer lại cái these vehicles Yes. thì mình phải dùng chữ these mới đúng nha. You have to use the word these here. Than humans because these are unaffected by. But in these two sentences, when you use two D's, it sounds a bit weird, you know. It's it's bad, okay? Trong một câu mình dùng hai chữ these như vậy nó kỳ kỳ sao á. Về cái âm thanh hoặc là cái giọng của nó nghe nó sẵn sẵn sao á. So these vehicles. Okay, let's put these things here. These vehicle which are unaffected by human emotion and feelings, right? Okay. Seem to, cái này là mình đã quan hệ xác định để bộ nghĩa cho these vehicles. So you can use a definite relative clause to give information about these vehicles. Seem to coordinate with each other more effectively than humans. And then, which can eliminate human errors effectively, mà có thể làm biến mất đi những cái lỗi con người một cách hiệu quả, which can eliminate human errors effectively. Instant driver's vehicle program with a range of high-end functions. Mhm. Often program will arrange high-end functions its ability to communicate with other ones and maintain a safe and consistent distance between vehicles. Very good. Okay. This leads to, điều này dẫn điều gì nè? What this leads to optimizing, tối ưu hóa traffic flow, tối ưu hóa dòng chảy giao thông, reducing devastating deadlocks, giảm thiểu những cái chỗ mà thắt cổ chai kinh hoàng, and vehicle collision, và sự va chạm xe cộ. Okay. Good. You're supporting your point quite well. Very good.
Đúng rồi, ủng hộ cho luận điểm rất tốt, nó chỉ bị dính cái chỗ này thôi. This is the only problem I can see here. Okay. All right. Another noteworthy benefits. Okay, so this is two benefit, isn't it? So one is to reduce congestion, another is to reduce traffic accident, right? Hai lợi ích đúng không Yes. em? Một Yes. cái là giảm kẹt xe, một cái là giảm tai nạn xe cộ. Okay. Another noteworthy benefits. Very good. I like the way you write it. Một cái lợi ích mà rất đáng chú ý is the treasure support. Chính là cái sự ủng hộ sự ủng hộ quý giá. Is that what you mean? Sự hỗ trợ. Sự hỗ trợ quý báu ha. Em muốn nói là sự hỗ trợ tối cần thiết của những cái phương tiện này có thể cung cấp cho cái nhu cầu mà di chuyển của những người già và những người mà bị tàn tật hả? Yes. Okay, what you mean is that the vital support, okay? The right word is vital, okay? The vital support that these, or essential support, these vehicles provide for the military needs of the disabled. The elderly nha, cái nhóm người nào đó. And the disabled. So when you talk about a group of people that share like a characteristic, you have to use the before that, okay? Khi mình nói một cái nhóm người nào đó mà cùng một cái tính chất nào đó, ví dụ người giàu, người nghèo, người già, người tàn tật gì đó, phải có the đằng trước nha. Okay. They could offer an independent and flexible transportation experience. Hmm. Independent and flexible transportation experience. Một trải nghiệm đi lại độc lập và um, uyển chuyển hay là cái gì ta, linh hoạt. Independent and flexible transportation experience for those unable to monitor due to age. To monitor? What do you mean by monitor? Control vehicle. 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 You have to say clearly like monitor what, you know. Mình phải nói rõ ràng là họ kiểm soát, họ điều khiển cái gì. For those unable to monitor vehicles due to age, disabilities, and various other factors. Autonomous vehicles might furnish convenient and safe mode. Furnish is a verb. It means it has something, isn't it? Nó có cái chức năng gì trong đó đúng không em? Cái từ này ý em là vậy phải không? nó cung cấp đó thầy. Furnish mean provide, yeah. Furnish the room to provide something. Như lắp đặt cái gì, furnish, furniture, furnish, Furnish and furnish. furniture, yeah. But you're using it as a verb, right? Okay, Yes. let's check the word furnish to see if it fits here in this context, okay? Cambridge Dictionary, please. I'm not so sure it's the right one. Oh no, it's not the right one. To furnish. It's not the exact same thing. Oh, it's the same thing I use. To put furniture in something is a verb, but to furnish means to supply, to provide something needed. Cung cấp cái gì đó cần thiết. Mm. Right, I think, yeah, it's the right one, I think. Might furnish convenient and safe modes for passenger support transport. Hmm. Eliminating enhance what?
Facilitating enhance, củng cố những cái tiêu chuẩn sống được nâng cao. Facilitating enhance living standards and independence for if individual is in need. Very good. I like the way you write. Okay. Very good. Your sentences support each other and they support the point you're trying to prove. Very good. Những cái câu của em á, nó ủng hộ lẫn nhau và nó ủng hộ luôn cái luận điểm mà đang chứng minh, rất tốt. Okay, great. So three benefits. It's like three benefits, right? Yes. Three benefits. Okay. Objectively speaking, nói một cách mà khách quan. Objectively speaking, there's a drawback that may happen. Có thể diễn ra đây. It may happen. We don't know exactly if it happened or not. To traditional transportation roles. Những vai trò đi lại truyền thống ha, mà những cái mà để kiếm sống của họ phụ thuộc vào, những cái để kiếm sống của họ phụ thuộc vào whose livelihoods rely on. Very good. You're learning very well. I like it. That may happen to traditional transportation roles whose livelihood rely on driving, such as drivers in buses, taxis, and trucks, because of job displacement. Job displacement, you mean like their roles are no longer needed, right? And is Yes. displaced with something else, right? Ý em là Yes. cái vai trò không còn cần thiết nữa và họ bị thay thế bởi cái khác. Thay thế bởi xe không người lái. Is it replacement or displacement? Displacement means you put someone into another place, you know. So look at the word displacement, I think. Displacement nó có nghĩa là quãng đường á. Trong vật lý, in physics, it means like the distance something travels. The situation in which people are forced to leave the place where they've normally lived. Bị rời, bị di dời khỏi chỗ ở. Nó giống như displacement ở đây, nó chỉ có cái ý nghĩa là bị di dời khỏi nơi ở thôi. Normally it means that someone has to be forced to leave the place they normally live, you know. But job displacement, does it mean like they have to move out the job they normally do? Is that what you mean? Ý là họ bị thay Di thế, dời. bị Okay, I think thay the thế. right word is replacement. Job replacement, I think. Okay. Sometimes these terms can be confusing, okay? So it's better to use the right verb for the job, like because of being replaced. Đôi khi những cái cụm danh từ này nhiều khi nó làm người ta hiểu lầm nha. Cho nên là đôi khi tốt hơn hết là mình có thể thay thế bằng một cái động từ rõ ràng nào đó, ví dụ như bị thay thế because of being replaced. Because of being replaced. However, this transformation, sự biến đổi hình dạng này, also seems to introduce opportunities for more employment in the field of transportation technology at the same time.
Cái chữ at the same time có cách nào khác để thay thế không vậy Trúc? Is there a way to replace at the same time? Simultaneously. Simultaneously. Đồng thời á, sim là same á, đồng thời á, cùng cùng lúc á. Simultaneously means at the same time. Also seem to introduce opportunities from employment field. Tuy nhiên, cái sự biến đổi này cũng dường như là giới thiệu những cơ hội cho nhiều cái sự mà thuê mướn lao động trong cái ngành mà công nghệ vận tải, in the field of transportation technology simultaneously. I think it's better to put the word simultaneously after seems to something because this one actually support that verb. Cái từ này nó ủng hộ cái động từ seems to mà dường như là đồng thời đưa ra những cái cơ hội đó, nó nằm đây đồng ủng hộ thì tốt hơn á. I think it should be here, I think. Because this adverb actually support the verb seems. Cái adverb, cái trạng từ đó nó bổ nghĩa cho động từ seems mà. Tuy nhiên sự biến đổi hình dạng này, biến đổi này cũng dường như đồng thời giới thiệu những cơ hội đó. Seems to simultaneously introduce opportunities. Okay. In conclusion, okay, so three benefits, one disadvantage. Ba lợi ích, một cái bất lợi. Conclusion, the precious values that những cái giá trị quý báu that driverless vehicle provide for human really outweigh any potential unwanted influence. Really outweigh. But the word really actually used in spoken language a lot, you know. Cái từ really này hay dùng trong văn nói nhiều hơn thì nghĩ không nên tại đây. I think we shouldn't use it here. Truly, I think. We can use the word truly outweigh or vastly outweigh or significantly outweigh, một cách outweigh, một cách nó gọi là vượt qua mặt một cách mà đáng kể luôn á. Bất kỳ những cái ảnh hưởng không mong muốn nào. Any potentially unwanted adverb. Okay, adverb and then adjective and then noun, you know. Nè, trạng từ xong rồi tính từ rồi mới đến noun. Ừ. Any potentially unwanted influence. Hai chữ lì. Okay, at times, ở một số thời điểm, at times, pursuing significant achievement demands sacrifice at the expense of certain smaller benefits. Một số thời điểm, theo đuổi những cái chuyện theo đuổi thành quả to lớn đòi hỏi sự hy sinh của một số cái lợi ích nhỏ hơn. Demands the sacrifice, or I think just demands sacrifice at the expense of certain smaller benefits. This sentence actually plays no role rather than just give your own opinion about the matter. And this is actually your answer. But this sentence provide an extra information, an extra opinion of yours. Cái câu này thực sự nó không có nó không có trả lời cái câu hỏi này trực tiếp, mà cái câu trước đó mới là cái câu trả lời cái câu hỏi trực tiếp của đề bài. Cái câu này nó chỉ cung cấp một cái ý kiến phụ thêm cá nhân của em thôi, đó là ở một số thời điểm tuân theo cái chuyện mà theo đuổi những cái chuyện theo đuổi thành quả to lớn đòi hỏi sự hy sinh với cái giá phải trả của một số cái lợi ích nhỏ hơn, at the expense of certain smaller benefits. I want to talk about the drawback that I Yeah, it's a mentioned drawback. It's a about. drawback of the loss of jobs of Yes. people. I see. Sorry.
I'm coughing because I'm talking a lot. Okay, 282, 282 hả? Nicely done. 282. Không, thực sự bài này em viết khá ổn đấy. I like the fact that your sentences, the logic flows very well. Những cái logic trong từng cái câu chữ của em, từng từng cái câu á, nó chảy rất là ok luôn á. Very good. I taught you well. Good. All right. And what else? Do you have any question? Cái bài này thực sự là xứng đáng band 7. I think this essay of yours deserve a band 7. After I correct a few things, it's about band 7.5, I think. Thầy sửa xong lên 7.5 á, thầy nghĩ vậy. Any question? No. All right. If no question, we can just end it here.